church as a member, and his name is Matt Fan. If you can give him a hand and welcome him to the stage. Matt, fun fact, Matt actually went to Bible school with me at Northwest University, and I took a couple classes with him, and I never ever spoke to him until after we had finished graduating. I found out he was in the network of Vietnamese churches that we do a lot of things with as far as conferences goes. Can I actually say something with that? I think I was just nervous just approaching you in the first place. No, but it's crazy because it's like, it's crazy the fact in the back where it's like, what, so many years ago we went to Northwest, and then like, lo and behold, 2023, we're in the same church together actually serving. It's a crazy journey. Một vài điều về Matthew Phạm đó là một thành viên mới tham gia đến với hội thánh của chúng ta trong thời điểm gần đây. Có một điều đó là trước đây tôi với Matthew là từng học trong cái trường kinh thánh Northwest University, và trước đây thì tôi chưa nói chuyện bao giờ với Matthew, nhưng mà sau khi mà chúng tôi tốt nghiệp đó, thì tôi biết là Matthew cũng hầu việc Chúa trong cộng đồng Việt Nam, và sau đó là rất cảm ơn Chúa là chúng tôi được phục việc chung với nhau. So Matt, my question for you here today is, what has your experience been like so far in the about 1 year that you've been here at this church? Câu hỏi đó là Matthew cảm nhận như thế nào trong một năm vừa đây, mà năm vừa qua mà Matthew tham gia và nhóm với hội thánh? The short answer I can give to this, it's been a roller coaster ride. Và cái câu trả lời ngắn gọn thôi là giống như cái tàu lượn siêu tốc với tôi. First and foremost, if you can translate this part, if you guys see me looking at my phone, it's been hard for me to come up with the words to actually put this together. So my apologies if you can see me like this some of the time. But to start off, I've been serving in the church since 2009. Bắt đầu thì tôi được học việc Chúa từ năm 2009. And I was just during this time, and even to now, I kept asking God, okay, God, what is it that you want me to do when serving in your church? Và tôi hỏi Chúa là Chúa muốn tôi con học việc như thế nào trong hội thánh? What is the identity that you've given to me? Và Chúa muốn con như thế nào? Coming to True Living around August of last year, I came in as a broken individual. Và khi đến hội thánh Thiên Liêng True Living tháng 8 năm trước thì lúc đó tôi rất là tan vỡ. I've dealt with a lot of hurt, and there were so many insecurities that I've had to wrestle with throughout the past 13 or 14 years prior to coming here. Và trước khi đến đây vào tháng 8 năm trước thì mười mấy năm trước thì tôi luôn phải vật lộn với cái sự thiếu tự tin, hoặc là vật lộn với những cái vấn đề trong đời sống của mình. Around January of this year, I started to serve in creative ministry. Và bắt đầu từ tháng 1 thì Chúa bắt đầu cho tôi phục vụ với hội thánh ở Chúa trong phục vụ. Taking photos and videos, highlights essentially for the church. Chụp hình, quay phim cho ghi lại ký sự cho những cái chương trình cho hội thánh. And it's a way for me just to be in the moment, if you will, just to see what God is doing, not just in the church, but also in my life as well. Và lúc đó là giống như Chúa cho tôi cái thời điểm tĩnh lặng để thấy được những gì Chúa làm với hội thánh cũng như với chúng tôi. But with the insecurities that I've dealt with in the past while serving in the past. Nhưng mà một trong những điều mà tôi thiếu tự tin đó là sự phục vụ trước đây trong quá khứ. Whether it's perfectionism, hoặc đó là sự toàn hảo, doubting myself, hoặc là nghi ngờ bản thân, or even comparing myself with other people around me. Hoặc là so sánh mình với người khác. It just kept creeping to me, if you will. Thì cái điều đó cũng làm sợ tôi. This year was all about just getting out of my comfort zone. Và năm nay là tất cả là về cái điều mà phải ra khỏi cái vùng an toàn với tôi. Getting past those insecurities that were haunting me for a long time. Phải chuyển qua, phải rời bỏ những cái điều mà thiếu tự tin đã rượt đuổi tôi trước là rất là lâu rồi. But going back a little bit more in time, around March of last year. Và quay lại một chút vào tháng 3 năm ngoái. Because of all the hurt that I've dealt with in the past. Tại vì tất cả những cái sự mà tổn thương trước đây tôi phải đối diện. I thought about quitting the church. Và bắt đầu tôi nghĩ rằng tôi sẽ rời bỏ hội thánh. I took a step back from serving for a while, just to take some time to heal.
Và tôi ngừng phục vụ một chút để chữa lành bản thân mình. And there was one scripture that kept speaking to me throughout all this time. Và có một câu Kinh Thánh luôn nói với chính bản thân tôi trong suốt thời gian đó. As I was just wrestling with my identity, just trying to figure out what the next move is in my life and in the ministry that God's placed me in. Và khi mà lúc đó tôi mới vật lộn với những suy nghĩ của mình và tự hỏi bản thân mình rằng Chúa đặt mình trong cái sự phục vụ nào trong thời gian nữa. And that comes from Ecclesiastes 3 verse 1. Và cái đó là trong sách truyền đạo đoạn 3 câu 1. That there's a time and a place under heaven to happen. Và đó là câu Kinh Thánh là đã có những cái thời điểm dưới thế gian, dưới thiên đường này. God's timing is perfect. Sẽ có những điều xảy ra dưới địa cầu này và thời gian của Chúa là toàn hảo tốt lành. As long as we trust in Him and stay the course. Miễn là chúng ta tin vào Chúa và ở trong con đường của Ngài. Serving in creative ministry at first was no easy task for me personally. Phục vụ Chúa thì đối với tôi, bản thân tôi thì đó là cái điều rất là khó khăn. There were a lot of hurdles I had to overcome personally. Có những điều mà tôi phải vượt qua sự vượt qua với chính bản thân mình. Especially those insecurities that continue to creep behind me. Và đặc biệt là cái sự thiếu tự tin mà cái điều mà luôn theo đuổi tôi. Last week, Pastor Trent, even though I wasn't here, I watched the sermon online. Pastor Trent preached on these two simple words that's really spoke to me. Và tuần trước một sư chuyên giảng về cái sứ điệp mà có hai cái từ mà luôn luôn nó gắn liền với đời sống của tôi. And it guided me as I was writing and preparing for this testimony that I'm speaking to you guys right now. Và hai cái câu đó giống như là hướng dẫn cho cái sự chuẩn bị của tôi khi mà tôi đang chia sẻ cùng quý vị bây giờ. Even though. Đó là mặc dù. Even though I've dealt with suicidal thoughts, true story, because of the hurt I've dealt with in the past. Mặc dù tôi đã phải đối diện với những cái suy nghĩ tương tự, với những gì mà tôi phải đối diện với chính bản thân mình trong quá khứ. God was able to bring me out of those suicidal thoughts. Nhưng mà Chúa vẫn mang tôi ra khỏi những cái suy nghĩ tương tự đó. I don't mean to preach this morning. That's not my intention. But imagine just so many thoughts, negative, demonic thoughts in your mind that says you're not able to make it, you're not able to make a difference, so on and so forth, just running through your mind. Và tôi không muốn giảng buổi sáng ngày hôm nay đâu, nhưng mà quý vị hãy tưởng tượng luôn luôn có những suy nghĩ vô trong đầu mình là mình không có tốt đủ, không có đủ, không đủ, không làm được đâu, không làm khác biệt được đâu, luôn luôn chạy trong đầu mình. And you have no one to literally tell that to say this is what I'm struggling with. Và mình không có ai để mình chia sẻ. I had to fight this by myself at the time. I didn't even tell Pastor Trin. I didn't even tell Pastor Ruth about this. Tôi chưa chia sẻ điều này với ai, tôi chưa chia sẻ một sư chuyên, một sư Vũ, nhưng mà tôi tự mình chiến đấu với nó. That demonic voice that kept creeping in my mind every Sunday service that I went to. Và cái giọng đó, cái âm thanh nó luôn luôn trong đầu của tôi mỗi một cái buổi nhỏ mà tôi trải qua. I literally had to tell that voice in my mind to shut up and leave, for it is because of the faith that God has placed in me that I am living today. I knew this was going to be tough. I wasn't expecting this difficult. But there were so many times I wanted to give up on this journey. Có rất là nhiều thời điểm tôi muốn rời bỏ hội thánh. Specifically this journey of healing that God's been taking me through since March of last year. Nhưng mà cái quá trình cảm ơn Chúa từ tháng 3 Chúa đã chữa lành tôi. Even though that there have been times when I wanted to give up on this journey of change and transition in my life. Cho dù tôi đã muốn rời bỏ hay là từ bỏ cái cơ hội để thay đổi bản thân mình. Keeping Ecclesiastes 3:1 in mind, I felt that God was just slowly speaking to me what He really wanted to say to me throughout the course of a year and a half. Và trong cái quãng đường 1 năm đến 1 năm rưỡi thì tôi luôn cảm nhận bắt đầu Chúa từ từ nói với tôi. Essentially, God was just putting together the puzzle pieces of just the identity and just everything accumulated for the past 14 years. Và đó giống như là một cái từng mảnh ghép nhỏ của cái mảnh ghép lớn mà Chúa đã đặt trong 14 năm trước đây. And this is what I felt that God was saying.
đây là điều mà tôi cảm thấy Chúa nói mình. What you went through in life is just a piece of the puzzle. Những cái điều mà con đang trải qua giống như là một phần mảnh ghép của một cái bức tranh lớn thôi. The piece of the puzzle of what God is doing in your life right now. Chỉ là một cái phần nhỏ trong bức tranh lớn mà Chúa đang làm việc bây giờ thôi. Now, although it's not the full picture of the puzzle, Không phải là một bức tranh hoàn toàn, it's just a piece of it. chỉ là một phần thôi. As God is the one who brings all things beautifully together. Vì Chúa là đấng sẽ mang tất cả những cái phần ghép lại một cách tuyệt đẹp tuyệt vời. And it's up to us as individuals just to persevere through the trial and the storms in life. Và đó là điều tùy thuộc vào tất cả chúng ta, những cái người mỗi một người riêng là phải kiên nhẫn trong cái quá trình đó. During my time serving in the church for, I don't even know how long it's been now, but I've always considered this journey to be a lonely journey. Và trong cái kinh nghiệm phục vụ của tôi ấy, trong suốt thời gian mà trước giờ tôi phục vụ thì tôi cảm thấy phục vụ luôn luôn trong sự cô đơn. Pretty much just know it all and just do it all, if you will. Giống như là nếu mà biết hết thì hãy làm hết đi. Lost my train of thought. Bear with me for just a second. I've always thought that serving in the church is a weekly task or assignment that God is just placing to us just to get it done every single week. Và tôi nghĩ rằng phục vụ giống như là cái công việc và cái nhiệm vụ mỗi tuần mà Chúa đặt cho chúng ta phải làm để chúng ta phải hoàn thành. And there's something that Vivian taught me early on this year. Và một trong những điều mà Vivian dạy cho tôi trong đầu năm nay, And it's something that I had to swallow up and learn the hard way. và cái điều này tôi phải nhận lại với một cái sự khó khăn. Serving in the church is important, Phục vụ trong hội thánh Chúa thì quan trọng, but taking time to receive the word is more important or just as important. nhưng mà dành thời gian để lắng nghe nhận lãnh lời Chúa thì quan trọng hơn, và cũng quan trọng như vậy. With all that being said, Với tất cả những điều đó, there's a few things that I want to give thanks to, where all credit is due. và có một vài điều mà tôi muốn tạ ơn. I said in the beginning that I came to true living last year as a broken individual. Và tôi nói như lúc đầu là khi tôi đến hội thánh Thiên Liêng thì tôi rất là tan vỡ. Every single week, even though I may not be here at times right now because of the season that I'm in, I'm truly thankful for the True Living family just being welcoming and inviting, despite how broken that I am. Và mỗi một tuần thì tôi cảm ơn Chúa và tôi cảm ơn con cái Chúa hội thánh đã luôn luôn giúp đỡ và cứu em. It's crazy. Where's Pastor Julie in this room? She here or? Appreciate it. I want to say this to you personally. If it wasn't for the Facebook message that you sent to me on that Friday afternoon, I believe it was the first week of August of 2022, I don't know where I would be. You pretty much, you want to translate this or you want me to keep going? Okay. When you messaged me on Facebook, asking me, hey, like, we have youth at my place tonight, you want to hang out? I'm just like, there's nothing else I'm doing, why not? Little did I know that message changed my life. And little did I know, because I had no one to rely on at the time. I was living by myself, had no church family. Little did I know that it's like, I'm here now. And just being able just to change personally through the process. So I want to say that I'm eternally grateful for you. Và cái đây là cái điều mà tôi cảm ơn Mục sư Julia, nhờ một cái tin nhắn ở trên Facebook mà vào tháng nào năm ngoái đó, mà khi mà Mục sư Julia có cái buổi nhóm thanh niên thì đã nhắn mời tôi đến tham gia. Nhờ cái tin nhắn đó tôi không biết rằng nhờ tin nhắn đó thay đổi đời sống của tôi, và nhờ vì vậy mà có cái cơ hội Chúa đã thay đổi đời sống của tôi. Thank you so much, Pastor Drew. Let's give it